Năm 2025, Global Firepower công bố bảng xếp hạng sức mạnh quân sự thế giới. Việt Nam đứng thứ 2 Đông Nam Á và thứ 23 toàn cầu, một vị trí khiến nhiều chuyên gia bất ngờ. Vì sao một quốc gia nhỏ, với ngân sách quốc phòng chỉ bằng phần nhỏ của các cường quốc, lại có thể đạt thứ hạng ấy? Câu trả lời không nằm ở số lượng vũ khí, mà ở chiến lược, con người và sức mạnh của ý chí phòng thủ toàn dân. Từ Biển Đông đến dãy Trường Sơn, một mạng lưới phòng thủ thầm lặng đang vận hành từng ngày. Hôm nay, Hồ sơ Quân giới sẽ cùng bạn giải mã sức mạnh thật sự của Quân đội Nhân dân Việt Nam năm 2025, vì sao thế giới phải nhìn nhận lại năng lực phòng thủ của chúng ta. Nếu bạn quan tâm đến sức mạnh quân sự Việt Nam và thế giới, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất. Trong mọi bảng xếp hạng sức mạnh quân sự, chỉ số đầu tiên luôn là con người. Việt Nam có hơn 5 triệu quân nhân trong tổng lực lượng, gồm bộ đội thường trực, dự bị động viên và dân quân tự vệ. Nhưng điều khiến giới phân tích chú ý không chỉ là số lượng, đó là khả năng huy động toàn dân trong thời chiến và giữ ổn định trong thời bình. Quân đội Nhân dân Việt Nam được tổ chức tinh gọn, hiệu quả, lấy phòng thủ làm gốc. Hệ thống chỉ huy 3 cấp, chiến lược, chiến dịch, chiến thuật, hoạt động linh hoạt trên mọi địa hình, từ đồng bằng, rừng núi đến biển đảo. Điểm mạnh cốt lõi là tính kỷ luật và khả năng thích ứng. Mỗi đơn vị có thể cơ động độc lập, tự đảm bảo hậu cần, sẵn sàng tác chiến trong điều kiện khắc nghiệt. Chính điều này tạo nên sức bền cho quân đội Việt Nam. Nhiều chuyên gia quốc tế nhận định, sức mạnh Việt Nam không nằm ở trang bị hiện đại, mà ở khả năng tổ chức và tinh thần chiến đấu. Học thuyết quân sự Việt Nam dựa trên triết lý phòng thủ toàn dân. Mọi người dân đều là một phần của thế trận. Mọi địa hình đều có thể trở thành tuyến phòng ngự. Mỗi đô thị, mỗi làng xã đều nằm trong kế hoạch bảo vệ Tổ quốc. Hệ thống dân quân tự vệ hoạt động rộng khắp, kết hợp cùng lực lượng chính quy, tạo nên thế trận chiến tranh nhân dân, khái niệm khiến nhiều chuyên gia phương Tây phải nghiên cứu. Chiến lược này không chạy theo vũ khí đắt tiền hay số lượng máy bay, tàu chiến. Nó dựa vào yếu tố con người, địa hình và khả năng đánh lâu dài. Khi Global Firepower tính điểm Power Index, các yếu tố như nhân lực sẵn có, lực lượng dự bị, hậu cần và khả năng duy trì chiến đấu đều được tính. Việt Nam đạt điểm cao ở hầu hết các hạng mục đó. Trong nhiều năm, quân đội Việt Nam liên tục duy trì năng lực sẵn sàng chiến đấu, tập trung vào huấn luyện, phòng ngự và bảo vệ chủ quyền. Lực lượng trẻ, kỷ luật, được huấn luyện bài bản, giúp Việt Nam giữ vị thế vững chắc trong khu vực. Ngoài ra, Tổ chức Quốc phòng Việt Nam có một đặc điểm hiếm thấy, phối hợp chặt giữa quân đội và dân sự. Các doanh nghiệp quốc phòng tham gia cả sản xuất dân dụng và quốc phòng, vừa phát triển kinh tế, vừa duy trì năng lực kỹ thuật chiến tranh. Cấu trúc này giúp Việt Nam không lệ thuộc hoàn toàn vào nguồn nhập khẩu vũ khí. Trong những năm gần đây, ngành công nghiệp quốc phòng trong nước đã chế tạo được nhiều loại vũ khí bộ binh, xe bọc thép, tàu tuần tra, radar và thiết bị điện tử. Chính sự chủ động đó giúp quân đội duy trì khả năng tác chiến ổn định, dù ngân sách không lớn. Một điểm quan trọng khác là học thuyết bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa. Đây là tư duy chiến lược mới của Việt Nam, chú trọng phát hiện và xử lý nguy cơ xung đột ngay từ khi còn tiềm ẩn. Các học viện, nhà trường quân đội được hiện đại hóa, chú trọng nghiên cứu chiến tranh công nghệ cao, tác chiến điện tử và bảo mật thông tin. Việt Nam đã xây dựng hệ thống phòng thủ mạng, bảo vệ không gian mạng quốc gia như một mặt trận mới. Điều này cho thấy tư duy phòng thủ không dừng ở biên giới vật lý, mà mở rộng sang cả không gian ảo. Nhờ đó, quân đội có khả năng ứng phó đa dạng với nhiều loại hình chiến tranh hiện đại. Toàn bộ hệ thống chỉ huy được tổ chức theo hướng gọn nhẹ, phân cấp rõ, tăng tính chủ động cho các đơn vị cơ sở. Lực lượng biên phòng, cảnh sát biển, phòng không và dân quân địa phương được tích hợp vào mạng lưới chỉ huy thống nhất, đảm bảo phản ứng nhanh khi có tình huống. Cấu trúc này được GFP đánh giá cao vì thể hiện năng lực kiểm soát lãnh thổ hiệu quả với chi phí thấp. Trong khi nhiều quốc gia phải đầu tư khổng lồ cho vũ khí chiến lược, Việt Nam lại xây dựng sức mạnh dựa trên khả năng bảo vệ từng tấc đất. Chính yếu tố đó tạo nên chỉ số Power Index ổn định, giúp Việt Nam duy trì vị trí cao trong bảng xếp hạng. Dưới góc nhìn GFP, Việt Nam không phải cường quốc tấn công, mà là mô hình phòng thủ điển hình, một quốc gia có thể bảo vệ mình bằng sự chuẩn bị kỹ lưỡng, ý chí bền bỉ và hệ thống tổ chức đồng bộ. Việt Nam xây dựng thế trận phòng thủ theo nguyên tắc 3 tầng: biên giới, nội địa và biển đảo. Tầng ngoài cùng là các khu vực biên giới đất liền, nơi bố trí lực lượng chủ lực, biên phòng và dân quân tại chỗ. Tầng thứ hai là hệ thống phòng thủ nội địa với các căn cứ dự trữ, kho hậu cần, trung tâm chỉ huy và mạng lưới thông tin chiến lược. Tầng cuối cùng là tuyến phòng thủ biển đảo, bao gồm các lực lượng hải quân, cảnh sát biển và dân quân biển. Sự liên kết của 3 tầng tạo nên mạng lưới phòng thủ khép kín, có khả năng phản ứng nhanh với mọi tình huống xung đột. Bên cạnh đó, chiến lược bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa không chỉ là khẩu hiệu, mà là tư duy hành động cụ thể. Việt Nam duy trì liên tục các cuộc diễn tập liên quân, tăng cường năng lực giám sát, trinh sát từ xa, đồng thời phát triển các đơn vị tác chiến điện tử và phòng thủ không gian mạng. Trong huấn luyện, quân đội chú trọng 3 yếu tố: kỹ năng thực tế, kỷ luật chiến đấu và khả năng thích nghi.
Các bài tập được thiết kế bám sát điều kiện địa hình, từ rừng núi, đồng bằng đến vùng biển đảo xa. Hàng năm, các lực lượng tiến hành hàng nghìn cuộc diễn tập chiến đấu, phối hợp nhiều binh chủng nhằm duy trì trạng thái sẵn sàng cao nhất. Đặc biệt, lực lượng trẻ được đào tạo theo hướng đa nhiệm, có thể vừa điều khiển khí tài truyền thống, vừa vận hành thiết bị kỹ thuật số. Trong môi trường chiến tranh hiện đại, điều này trở thành yếu tố then chốt giúp quân đội giữ thế chủ động. Hậu cần cũng là một trong những trụ cột quan trọng nhất của sức mạnh quân sự Việt Nam. Hệ thống kho vận được bố trí trải đều trên cả nước, bảo đảm khả năng cung ứng nhanh trong mọi tình huống. Mỗi quân khu đều có xưởng sửa chữa, bảo dưỡng vũ khí và phương tiện. Công nghiệp quốc phòng ngày càng tự chủ. Việt Nam đã sản xuất được súng bộ binh, đạn dược, xe bọc thép hạng nhẹ, tàu tuần tra và một số thiết bị radar hiện đại. Sự kết hợp giữa sản xuất trong nước và hợp tác quốc tế giúp duy trì ổn định nguồn cung vũ khí, đồng thời nâng cao trình độ kỹ thuật. Mô hình 2 nhiệm vụ, phát triển kinh tế kết hợp quốc phòng, cũng là nét đặc trưng riêng của Việt Nam. Các doanh nghiệp quốc phòng tham gia xây dựng hạ tầng, giao thông, công nghiệp, nhưng khi cần có thể chuyển đổi sang phục vụ quân sự ngay lập tức. Nhờ đó, nền kinh tế và quốc phòng hỗ trợ lẫn nhau, tạo thành sức mạnh tổng hợp. Chính những yếu tố này khiến GFP đánh giá cao Việt Nam, coi đây là một trong những quốc gia có khả năng phòng thủ bền vững và hiệu quả nhất ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Nói đến sức mạnh quân sự Việt Nam, không thể bỏ qua năng lực tác chiến của các binh chủng. Trong bảng đánh giá của Global Firepower, Việt Nam đạt điểm cao ở khả năng phối hợp giữa các lực lượng lục quân, hải quân, không quân và phòng không. Mỗi lực lượng có nhiệm vụ riêng nhưng được huấn luyện để hỗ trợ nhau trong mọi kịch bản chiến đấu. Lục quân vẫn là trụ cột chủ lực. Với hơn 1 triệu quân nhân thường trực và dự bị, đây là lực lượng có khả năng cơ động nhanh và chiến đấu bền bỉ trên mọi địa hình. Chiến thuật phòng ngự phi đối xứng được áp dụng triệt để, dùng địa hình, ngụy trang và hỏa lực tầm gần để khắc chế đối phương vượt trội về công nghệ. Hệ thống xe tăng chủ lực T-54, T-55 và các biến thể nâng cấp, cùng với xe thiết giáp bánh xích BMP-1, BTR-60, BTR-152 vẫn được duy trì trong trạng thái sẵn sàng. Dù không phải vũ khí thế hệ mới, nhưng chúng được hiện đại hóa, lắp thêm giáp phản ứng nổ, hệ thống thông tin kỹ thuật số và vũ khí điều khiển chính xác. Sự cải tiến liên tục giúp các phương tiện cũ vẫn phát huy hiệu quả cao trong tác chiến phòng thủ. Hải quân Việt Nam là một trong những lực lượng phát triển nhanh nhất khu vực Đông Nam Á. Trong thập kỷ qua, Việt Nam đã biên chế 6 tàu ngầm lớp Kilo do Nga chế tạo, được mệnh danh là Hố Đen Đại Dương vì khả năng tàng hình và hỏa lực mạnh. Cùng với đó là các tàu tên lửa tấn công nhanh lớp Monia, Gepard và các tàu tuần tra tự đóng trong nước. Năng lực tên lửa hành trình chống hạm được đánh giá cao, giúp Việt Nam có khả năng kiểm soát hiệu quả các vùng biển trọng yếu. Trên bờ, hệ thống radar giám sát tầm xa và tên lửa bờ chống hạm Bastion P tạo thành lá chắn vững chắc bảo vệ chủ quyền biển đảo. Sự phối hợp giữa hải quân, không quân hải quân và cảnh sát biển hình thành mạng lưới phòng thủ đa tầng. Không quân nhân dân Việt Nam đóng vai trò then chốt trong chiến lược răn đe phòng thủ. Dù quy mô không lớn, nhưng lực lượng này sở hữu các chiến đấu cơ Su-27 và Su-30MK2, có khả năng tác chiến tầm xa và không đối không hiệu quả. Các phi công được huấn luyện thường xuyên trong điều kiện thời tiết phức tạp, chú trọng khả năng chiến đấu độc lập và phối hợp liên quân binh chủng. Ngoài ra, Việt Nam đang đầu tư mạnh cho lĩnh vực radar, máy bay không người lái và tác chiến điện tử. Những hệ thống UAV trinh sát tầm trung do Viện Kỹ thuật Quân sự trong nước phát triển đã được đưa vào sử dụng, phục vụ quan sát biên giới và bảo vệ hải phận. Lực lượng phòng không quân cũng được GFP ghi nhận là có khả năng bao phủ tầm thấp và tầm trung tốt nhất khu vực Đông Nam Á. Hệ thống tên lửa S-125, Petrora, Stella và các tổ hợp nội địa nâng cấp đảm nhiệm bảo vệ các trung tâm chiến lược. Trong khi nhiều quốc gia chạy đua vũ khí tấn công, Việt Nam đầu tư chiều sâu cho vũ khí phòng thủ, phản xạ và giám sát. Điều đó phản ánh triết lý bảo vệ không gian thay vì chiếm lĩnh không gian. Năng lực tác chiến của Việt Nam không chỉ dựa vào vũ khí, mà còn ở khả năng phối hợp. Các cuộc diễn tập liên quân thường xuyên giữa lục quân, hải quân, phòng không và không quân cho thấy mức độ hiệp đồng ngày càng cao. Mọi đơn vị đều được huấn luyện để hoạt động độc lập khi bị cô lập, nhưng vẫn có thể tái kết nối nhanh vào hệ thống chỉ huy chung. Sự linh hoạt này là yếu tố khiến GFP đánh giá cao tính ổn định của sức mạnh Việt Nam. Ngoài ra, lực lượng công binh, thông tin và hậu cần chiến đấu đóng vai trò âm thầm nhưng quyết định. Trong mọi kịch bản chiến tranh, khả năng duy trì thông tin liên lạc, cung cấp hậu cần và khôi phục hạ tầng sau tấn công là yếu tố sống còn. Việt Nam đã hình thành hệ thống đường cơ động chiến lược, cho phép vận chuyển nhanh quân và vật tư giữa các vùng. Nhiều tuyến đường cao tốc, cầu cảng và sân bay dân sự được thiết kế theo tiêu chuẩn kép, vừa phục vụ kinh tế, vừa sẵn sàng chuyển đổi sang mục đích quân sự khi cần. Công nghiệp quốc phòng hiện đại hóa theo hướng vừa đủ, vừa đúng nhu cầu. Việt Nam không sản xuất vũ khí tấn công xa, mà tập trung cải tiến, bảo dưỡng và nâng cấp khí tải sẵn có. Một số nhà máy quốc phòng đã làm chủ công nghệ đóng tàu, lắp ráp xe bọc thép, sản xuất đạn pháo và radar. Chính sách hợp tác kỹ thuật với nhiều đối tác giúp tiếp nhận công nghệ mà không đánh mất độc lập chiến lược. Nhờ đó,
Việt Nam có khả năng duy trì chiến đấu dài ngày mà không phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nhập khẩu. Khi xét các tiêu chí của Global Firepower như quy mô lực lượng, hạ tầng, công nghiệp quốc phòng và năng lực hậu cần, Việt Nam đạt điểm số cao trong hạng mục Defense Power Sustainability, khả năng duy trì sức chiến đấu dài hạn. Đây là yếu tố quan trọng giải thích vì sao Việt Nam vượt nhiều quốc gia có ngân sách lớn hơn. Cốt lõi của sức mạnh quân sự Việt Nam là khả năng chiến đấu tổng hợp, con người kỷ luật, tổ chức khoa học, vũ khí phù hợp và chiến lược nhất quán. Mỗi binh chủng, mỗi lực lượng đều được gắn với nhiệm vụ rõ ràng, cùng hướng về một mục tiêu duy nhất, bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Theo bảng xếp hạng Global Firepower 2025, Việt Nam đứng thứ 2 Đông Nam Á, chỉ sau Indonesia, và hạng 23 toàn cầu. Vị trí này không chỉ là kết quả của số liệu, mà còn phản ánh tầm nhìn chiến lược của một quốc gia luôn đặt hòa bình lên hàng đầu nhưng không bao giờ chủ quan với nguy cơ chiến tranh. Khi so sánh trong khu vực, Indonesia có ngân sách quốc phòng lớn gấp nhiều lần Việt Nam, cùng tiềm lực công nghiệp quốc phòng mạnh hơn. Tuy nhiên, Việt Nam vẫn duy trì vị thế rất cao nhờ năng lực tổ chức, huấn luyện và chiến lược phòng thủ hiệu quả. Thái Lan, Malaysia và Philippines đều có lực lượng hiện đại hóa nhanh, nhưng lại thiếu sự đồng bộ trong chỉ huy và hậu cần. Việt Nam, ngược lại, xây dựng mô hình phòng thủ dựa trên con người và hệ thống điều hành thống nhất, giúp duy trì sức mạnh bền vững ngay cả khi kinh tế biến động. Theo đánh giá của GFP, Việt Nam đạt điểm cao ở hạng mục khả năng huy động lực lượng, độ sẵn sàng chiến đấu và độ ổn định chính trị. Chính sự ổn định này tạo điều kiện cho chiến lược quốc phòng phát triển lâu dài mà không phụ thuộc vào thay đổi chính quyền. Một yếu tố quan trọng khác là học thuyết 30, không tham gia liên minh quân sự, không cho nước ngoài đặt căn cứ và không liên minh với bên này để chống bên khác. Học thuyết này giúp Việt Nam giữ thế cân bằng, tránh bị lôi kéo vào cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc. Chính sách quốc phòng độc lập khiến Việt Nam được quốc tế tôn trọng và đánh giá là quốc gia có sức răn đe phòng thủ tự chủ. Trong khu vực, các chuyên gia nhận định Việt Nam là một trong số ít nước duy trì được khả năng phòng thủ tổng hợp từ đất liền, trên biển, đến không gian mạng. Nhờ địa hình phức tạp, đường bờ biển dài, cùng hệ thống phòng thủ phân tầng, Việt Nam có thể tạo thế trận phòng ngự linh hoạt, khiến mọi đối thủ tiềm năng phải tính toán kỹ trước khi hành động. Ở cấp độ toàn cầu, việc Việt Nam duy trì thứ hạng cao trong GFP cho thấy thế giới nhìn nhận lại khái niệm sức mạnh quân sự. Không chỉ là xe tăng, tàu chiến hay máy bay, mà là khả năng bảo vệ lãnh thổ, kiểm soát tình huống và phục hồi sau khủng hoảng. Việt Nam không chạy đua vũ trang, mà đầu tư vào con người, công nghệ và tổ chức, đó là hướng đi của những quốc gia biết giới hạn và điểm mạnh của mình. Trong thập kỷ qua, Việt Nam cũng mở rộng hợp tác quốc phòng với nhiều nước. Các chương trình đào tạo sĩ quan, trao đổi kinh nghiệm và gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc đã nâng cao hình ảnh quốc tế của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Những đóng góp trong lực lượng gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi cho thấy Việt Nam không chỉ mạnh trong phòng thủ, mà còn có vai trò tích cực trong bảo vệ hòa bình toàn cầu. Chính điều đó giúp Việt Nam được nhìn nhận như một quốc gia có sức mạnh mang tính xây dựng, không đe dọa, nhưng đủ khả năng tự bảo vệ. Các tổ chức quốc tế đánh giá cao cách Việt Nam kết hợp chính sách quốc phòng với phát triển kinh tế. Việc hiện đại hóa quân đội được thực hiện có chọn lọc, không gây áp lực tài chính, đồng thời bảo đảm phục vụ mục tiêu phát triển bền vững. Điều này tạo nên sự khác biệt giữa Việt Nam và nhiều quốc gia cùng nhóm xếp hạng. Trong bảng GFP, một số nước có ngân sách lớn hơn nhưng điểm số không ổn định do phụ thuộc nhập khẩu vũ khí hoặc thiếu chiến lược phòng thủ rõ ràng. Việt Nam, nhờ chính sách tự chủ, luôn giữ Power Index ổn định qua nhiều năm. Sự ổn định đó thể hiện trong từng chỉ số, quân số, hậu cần, công nghiệp quốc phòng và năng lực chỉ huy. Ngoài ra, địa chính trị của Việt Nam cũng là yếu tố quan trọng. Nằm giữa tuyến hàng hải quốc tế và tiếp giáp các trung tâm chiến lược, Việt Nam giữ vai trò then chốt trong cân bằng khu vực. Sức mạnh quân sự Việt Nam không chỉ bảo vệ chủ quyền, mà còn góp phần duy trì ổn định cho cả Đông Nam Á. Đó là lý do nhiều chuyên gia gọi Việt Nam là lực lượng ổn định trung tâm của khu vực. Trong các đánh giá gần đây, GFP ghi nhận Việt Nam cải thiện đáng kể khả năng giám sát biển, radar tầm xa và năng lực phản ứng nhanh. Điều này cho thấy quốc phòng Việt Nam đang chuyển dần sang mô hình phòng thủ hiện đại, kết hợp cả yếu tố truyền thống và công nghệ cao. Dù không có tàu sân bay hay máy bay thế hệ 5, Việt Nam vẫn đạt thứ hạng cao nhờ sự hợp lý trong phân bổ nguồn lực. Mỗi đồng chi cho quốc phòng đều hướng tới hiệu quả tối đa. Việt Nam cũng chú trọng xây dựng lực lượng dân quân, dự bị và phòng không tầm thấp, nền tảng vững chắc cho mô hình phòng thủ nhiều lớp. Những yếu tố này khiến Power Index của Việt Nam không chỉ phản ánh con số, mà là biểu tượng của sự kiên cường và tính toán chiến lược. Thế giới có thể thay đổi nhanh, nhưng vị thế Việt Nam trong GFP nhiều năm liền vẫn ổn định, chứng tỏ một nền quốc phòng phát triển vững chắc, không phụ thuộc vào hoàn cảnh. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc ngày càng gay gắt, vị trí địa chính trị của Việt Nam trở thành yếu tố quan trọng trong cân bằng khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Việt Nam nằm trên trục giao thương hàng hải trọng yếu, nơi giao cắt lợi ích của nhiều quốc gia. Chính vì vậy, năng lực phòng thủ của Việt Nam không chỉ bảo vệ lãnh thổ,
mà còn góp phần giữ ổn định tuyến hàng hải quốc tế và an ninh khu vực. Các đối tác quân sự lớn như Nga, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc và một số nước châu Âu đều tăng cường hợp tác huấn luyện, kỹ thuật và trao đổi sĩ quan với Việt Nam. Những chương trình này giúp quân đội nhân dân Việt Nam tiếp cận công nghệ mới, đồng thời giữ nguyên nguyên tắc độc lập chiến lược. Trong khi nhiều nước chọn liên minh, Việt Nam chọn con đường hợp tác nhưng không phụ thuộc. Đây chính là nền tảng của học thuyết tự vệ chủ động, một khái niệm đang được giới nghiên cứu quốc phòng quốc tế quan tâm. Về công nghệ, Việt Nam đang chuyển dần từ hiện đại hóa đơn lẻ sang hiện đại hóa hệ thống. Các dự án sản xuất UAV trinh sát, radar cảnh giới tầm xa, hệ thống tác chiến điện tử và vũ khí định vị vệ tinh đang được triển khai theo hướng nội địa hóa. Một số viện nghiên cứu quân sự đã làm chủ kỹ thuật mô phỏng chiến thuật bằng trí tuệ nhân tạo, phục vụ huấn luyện và đánh giá tác chiến. Điều này cho phép Việt Nam rút ngắn khoảng cách công nghệ với các quốc gia tiên tiến mà không cần đầu tư ồ ạt. Trong huấn luyện, các đơn vị bắt đầu ứng dụng mô hình chiến trường ảo, kết hợp thực địa và công nghệ mô phỏng. Đây là bước tiến quan trọng giúp lực lượng trẻ làm quen với chiến tranh công nghệ cao. Việt Nam hiểu rằng sức mạnh quốc phòng của thế kỷ 21 không chỉ nằm ở pháo, tăng hay máy bay, mà ở năng lực điều hành, thông tin và phản ứng nhanh trước các mối đe dọa phi truyền thống. Học thuyết răn đe phòng thủ vì thế được cụ thể hóa bằng 3 nguyên tắc: chủ động phát hiện sớm nguy cơ, triển khai lực lượng linh hoạt và sẵn sàng ứng phó đa miền, trên đất liền, trên biển và trong không gian mạng. Tư duy ấy giúp Việt Nam duy trì thế trận phòng thủ chủ động, tránh bị động trong mọi kịch bản xung đột. Nhiều chuyên gia quân sự quốc tế đánh giá, đây chính là lý do Việt Nam vẫn giữ vững thứ hạng cao trong GFP dù không theo đuổi vũ khí chiến lược hay ngân sách khổng lồ. Sức mạnh Việt Nam không nằm ở sự phô trương, mà ở khả năng thích nghi và kiểm soát, và đó cũng là biểu hiện cao nhất của một quốc phòng hiện đại, biết giới hạn nhưng đủ để bảo vệ hòa bình. Vị trí thứ 23 trên bảng Global Firepower năm 2025 không chỉ là một con số. Đó là kết quả của quá trình xây dựng, hiện đại hóa và kiên trì củng cố sức mạnh quốc phòng toàn dân trong suốt nhiều thập kỷ. Việt Nam không tìm kiếm sức mạnh để áp đặt, mà để bảo vệ hòa bình, không chạy đua vũ khí, mà đầu tư vào con người, tổ chức và chiến lược. Chính sự khác biệt ấy tạo nên bản sắc quân sự riêng của Việt Nam. Khi nhìn vào bảng xếp hạng, thế giới thấy một quốc gia có quân đội nhỏ gọn nhưng hiệu quả, có năng lực chỉ huy thống nhất và có ý chí bảo vệ tổ quốc không gì lay chuyển. Từ rừng núi Tây Bắc đến biển Đông rộng lớn, sức mạnh phòng thủ Việt Nam không nằm ở con số khí tài, mà ở khả năng phản ứng linh hoạt, bền bỉ và tinh thần chiến đấu đến cùng. Global Firepower gọi đó là Defensive Resilience, sức bền phòng thủ. Đó chính là giá trị mà không một ngân sách khổng lồ nào có thể mua được. Trong thời đại công nghệ, khi chiến tranh không chỉ giới hạn ở biên giới mà lan tới không gian mạng, Việt Nam vẫn giữ nguyên triết lý bảo vệ tổ quốc từ sớm, từ xa. Học thuyết ấy cho phép quốc phòng Việt Nam không ngừng thích nghi, hiện đại nhưng vẫn mang bản sắc dân tộc. Mỗi người lính, mỗi kỹ sư, mỗi người dân đều là một mắt xích trong hệ thống ấy, một hệ thống hoạt động thầm lặng nhưng kiên cường. Thứ hạng 23 trong bảng sức mạnh quân sự thế giới vì thế không phải là đích đến, mà là minh chứng cho hướng đi đúng. Việt Nam vẫn đang tiếp tục hiện đại hóa, vẫn kiên định nguyên tắc độc lập, tự chủ, hòa bình và hợp tác. Trong tương lai, sức mạnh quân sự Việt Nam sẽ không chỉ nằm ở khả năng phòng thủ, mà còn ở năng lực xây dựng hòa bình, bảo vệ ổn định khu vực. Với GFP, Việt Nam là quốc gia có tiềm lực quân sự vững chắc nhất trong nhóm nước tầm trung. Với người Việt Nam, đó là niềm tự hào, vì chúng ta biết giữ vững hòa bình bằng ý chí, chứ không phải bằng vũ khí. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về sức mạnh quân sự Việt Nam và các cường quốc trên thế giới, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ mang đến cho bạn những phân tích chân thực nhất về vũ khí, chiến lược và cán cân quân sự toàn cầu.